Tập 14. Mau nếm thử xem, đây là trà ô long của vùng núi Vũ Vi, do người nhà của Hạo Minh mang đến. Tuy nhìn không đẹp mắt cho lắm nhưng mà rất đậm đà. Nào nếm thử xem. Chị dâu chị uống đi. Uống. Vị như thế nào? Rất ngon. Uống đi, sao mọi người không uống? Chị xem tôi không biết tiếp khách. Hạo Minh lúc nào cũng nói tôi quen làm tiểu thư. Cũng phải mỗi lần nhà có khách đều là anh ấy nấu nướng. Món ăn còn ngon hơn cả nhà ăn. Hạo Minh không còn nữa rồi. Sau này trong nhà có việc gì cứ nói với tôi. Mọi người sẽ giúp đỡ. Đúng, Tuyến Phân có gì cứ nói. Tiểu Dũng cũng vậy, có thể chơi cùng hữu tử nhà tôi. Tuyến Phân à, tối nay chị không nấu cơm cũng được. Hay là tới nhà tôi ăn cơm đi. Hai nhà cùng ăn cơm chung cũng vui hơn. Đúng, đi đều là người nhà. Không cần phiền phức. Tối nay tôi phải ở nhà. Đã quen rồi, cũng không biết khi nào Hạo Minh mới về. Không thấy người anh ấy chắc chắn sẽ lo lắng. Mấy lần đều như vậy. Hơn nữa người không còn thì vẫn còn hồn mà. Trịnh phu nhân đã gửi đến một số đồ tiếp tế. Cô xem để ở đâu? Cán sự Thiệu anh xem sao lại mang nhiều đồ như vậy. Làm phiền anh quá. Đừng nói vậy. Hạo Minh hy sinh vì nước. Chúng tôi những đồng đội còn sống. Làm những chuyện này cũng nên làm mà. Nhiều đồ như vậy biết để ở đâu? Chìa khóa phòng kho đều là do Hạo Minh giữ. Để ở đâu rồi? Chìa khóa để ở đâu rồi Hạo Minh? Hạo Minh à, chìa khóa để ở đâu? Xuyến Phân. Chị dâu. Đại quý Yamashita. Đại quý về rồi, tuyệt vời, anh đã về rồi đại quý. Tuyệt vời. Tôi không biết chúng ta đang ôm ngôi sao của Hải quân Nhật Bản hay là đang ôm công nghệ mới nhất của đế quốc nữa. Thiếu tá, anh đang ôm cả thế giới đấy. Đừng quan tâm tới anh ta đại quý. Mitsuki mỗi ngày đều mơ ước được ôm nữ minh tinh điện ảnh Tokyo, Okada Hiko. Anh là fan cuồng của Okada đấy. Nghiêm. Trưởng quan. Tôi đồng ý với quan điểm của Yamashita. Gần 100 năm nay, Nhật Bản chúng ta có thể có được những bước tiến vượt bậc, hoàn toàn là nhờ kết quả của việc chúng ta ôm lấy thế giới. Các bậc tiền bối của chúng ta đến London để học đóng tàu, đến Paris để học luật, đến Đức để học y, đến Mỹ để học kinh tế. Mọi phát minh sáng tạo của người phương Tây trong gần 300 năm qua
Từ bóng đèn đến xe ngựa hai bánh hai chỗ ngồi. Đều được chúng ta đưa vào Nhật Bản một cách có hệ thống. Chúng ta đã tiếp thu kỹ thuật của người phương Tây, nhưng vẫn giữ được truyền thống của mình. Người ta thường nói, tinh thần võ sĩ đạo của Nhật Bản chúng ta là tuyên ngôn hiếu chiến mang trợ. Không. Sai rồi. Trong đó khuyên rằng chúng ta mỗi ngày đều phải nghĩ đến kiếp nạn khó tránh khỏi, thiên định vì việc chúng ta bị đau thương kiếm đâm nát. Đó gọi là hiếu chiến à? Không. Đó là nỗi lo lắng sâu sắc mà võ sĩ luôn mang theo. Sinh trong lo lắng, chết trong an nhàn. Có lo lắng mới có sự cần cù của hơn 1.000 kỹ sư của chúng ta, mới có máy bay chiến đấu loại 96 mới nhất của chúng ta. Sự hoàn hảo của nó, sự lừng lẫy của nó hoàn toàn được xây dựng trên tinh thần Nhật Bản. Đại tá, chúng ta có thể đổi sang lúc khác thảo luận về văn hóa được không? Các sĩ quan đang đợi chụp hình chung với đại quý. Dạ phải không? Các anh đừng biến đại quý thành minh tinh màn bạc. Lát nữa tư lệnh HC sẽ giao nhiệm vụ chiến đấu cho mấy anh. Đại quý, trước khi anh ôm lấy thế giới, tư lệnh HC phái phi đội đặc nhiệm loại 96 của anh đi hộ tống cho máy bay ném bom của phi đội Can Uya và phi đội Kiss Arayu. Anh sẽ ôm lấy thủ đô của Trung Quốc bằng cuộc ném bom chưa từng có. Nam Kinh vâng. Em gái, thời tiết tối nay như thế nào đúng? Có mưa dông giới giật cấp 8 trong thời gian ngắn. Cô phải nói rõ chứ. Ở đâu có sấm sét ai với ai mưa gió. Đúng, càng nói càng không có giới hạn. Không có chuyện gì nữa, đi đi. Trung đội Lưu, anh nói tư lệnh của chúng ta xem chỉ huy kiểu gì vậy? Cái tiên khí này lại bay sang phía Nhật Bản. Chúng ta không dính dáng gì. Máy bay đó là loại cánh đơn làm hoàn toàn bằng kim loại. Thân máy bay thiết kế theo kiểu dáng khí động học, giống như một con mòng biển đang bay ngược. Toàn thân sáng bóng. Tôi hiểu rồi về mặt khí động học trên không. Đây là loại cánh hình elip phẳng mỏng tốt nhất, sẽ làm cho tính chất khí động học của máy bay được phát huy một cách hoàn hảo. Ở đây không được hút thuốc. Tôi xin lỗi, đây là lỗi của tôi. Tôi hoàn toàn quên mất quy định không được hút thuốc ở đây. Thằng nhóc ngốc này. Thực ra tôi có thể hiểu. Các chàng trai bây giờ rất cần sự tự tin. Nhất định phải thắng trận. Thắng lợi có thể ổn định tất cả. Chúng ta quả thực bị người Nhật đánh cho choáng váng. Tốc độ máy bay của họ quá nhanh. Nói tiếp đi. Khả năng cơ động của máy bay mới như thế nào? Thực ra rất đơn giản. Chỉ cần bắn hạ nguyên dạng một chiếc, nghiên cứu cho kỹ là sẽ hiểu rõ. Tôi thích ý tưởng này. Rất tốt. Thật ra đã để ý một chiếc chính là chiếc dẫn đầu. Đuôi máy bay có 5 vạch ngang. Nhìn động tác bay của thằng nhóc đó là biết ngay
tốt nghiệp trường hàng không Yokosuka của Hải quân. Động tác hệt Moriwa Toshio năm xưa. Cho dù máy bay của họ có nhanh, tôi cũng nắm chắc có thể bắn hạ. Chàng trai kiểm tra bộ phận tản nhiệt cho kỹ một chút. Đại úy, trưởng quan, trong số 7 chiếc Hoa bị bắn rơi không có 2 người này. Trưởng quan, sao chúng ta không thể đưa mấy cô gây ra ở Hồng Khẩu đến căn cứ chứ? Cái này anh cũng hiểu, anh cũng biết. Phụ nữ thường có thể mang đến cảm hứng cho phi công. Đại quý, anh có thể đi tìm phụ nữ, nhưng mà tuyệt đối không được đưa họ đến đây. Chỗ ăn cơm chỉ có thể dùng để ăn cơm. Trưởng quan, quả nhiên là người xuất thân từ gia đình võ sĩ. Nhưng mà tôi muốn nói là bay lượn và cua gái là một đạo lý. Đều rất bản năng, rất hoang dã. Chỉ cần có lợi cho chiến thắng tại sao lại không? Nếu như mấy hôm trước anh nói với tôi như vậy, tôi đã cho anh nghỉ việc ngay. Nhưng mà tôi đã xem màn trình diễn trên không của anh ngày hôm qua. Rất chân thật. Toàn thân toát ra khí chất. Anh muốn thì anh muốn, không muốn thì thôi. Trưởng quan ngài nhìn người rất chuẩn xác. Tôi nói cho ngài biết, năm đó ở trường hàng không Yokosuka, mỗi lần chạy thi, chỉ cần tôi đứng lên và xuất phát, chân của những người khác sẽ run lẩy bẩy. Họ phải run, vì họ biết rõ trong lòng họ không chạy nhanh bằng tôi. Tôi có gì mà phải khiêm tốn chứ? Họ không chạy nhanh bằng tôi mà. Lúc đó trên người tôi tỏ ra khí chất của sói mẹ. Một bầy cừu non nhìn thấy tôi toàn thân sẽ run rẩy. Đánh trận cũng vậy. Chiếc 96 của tôi cũng có khí chất này. Chỉ cần cất cánh, người Trung Quốc sẽ bay vòng quanh tôi. Phải tránh xa tôi. Nói rõ cho họ biết tôi là ông chủ. Họ không có bất kỳ cơ hội nào, không có một tia cơ hội nào. Cái tôi thưởng thức chính là điều này của anh. Cảm ơn trưởng quan. Ủy viên trưởng đã xem báo cáo kiểm điểm của mấy anh. Khác với kết luận của mấy anh, Ủy viên trưởng đánh giá rất cao hành động trên không của không quân Thượng Hải lần này. Các tướng lĩnh 6 quân ở tiền tuyến cũng phản ứng rất mạnh mẽ. Hôm nay đều gửi điện báo cho ủy viên trưởng để xin thưởng cho không quân. Phu nhân, tuy ủy viên trưởng đánh giá rất cao, nhưng mà tôi vẫn cảm thấy vô cùng bất an. Sao vậy tướng quân anh không vui à phu nhân? Tôi không biết nên vui hay buồn. Trận này quân Nhật tác chiến đã sử dụng loại máy bay mới mà tôi chưa từng biết đến. Tuy tôi đã nghênh chiến bằng đội hình lớn ở Thượng Hải, chiến đấu vất vả nhưng mà tổn bẩy rất nặng nề. Cả không quân đều vô cùng đau lòng. 6 quân lúc này lại khen thưởng tôi. Điều này chẳng khác nào tân bốc để giết chết tôi. Thưa phu nhân, tướng quân, tôi không biết trong này có bí mật gì, nhưng lòng biết ơn của 6 quân là có thật. Ủy viên trưởng trưa nay đã ăn 3-8 cơm. Tôi có thể cảm nhận được tinh thần chiến đấu sục sôi trong lòng của ông ấy. Hay là như vậy, anh đến chỗ bộ trưởng Hà xem. Có lẽ ông ấy có thể nói cho anh biết tại sao các tướng lĩnh 6 quân ở tiền tuyến lại có phản ứng mạnh mẽ như vậy. Vâng, tôi sẽ đi xem thử xem người ta có dự định gì. Phu nhân, tôi vẫn giữ nguyên ý kiến.
Không quân tác chiến như vậy, chẳng khác nào giết gà lấy trứng. Đợi đã tướng quân. Tôi muốn nói với anh, 30 máy bay chiến đấu đầu tiên của Liên Xô viện cho Trung Quốc hôm qua đã được vận chuyển tới Chita ở Trung Á. Nhanh như vậy à? Tôi không hiểu biết về quân sự, chỉ có chút lợi ích như vậy thôi. Tôi đã phái đoàn xe vận tải đến cửa khẩu biên giới Tân Cương, cố gắng đến Lan Châu trước cuối tháng. Anh hãy điều động một phi đội để đến Lan Châu tiếp nhận máy bay, nhanh chóng thành lập quân đội. Chúng ta không còn nhiều thời gian. Đào tạo xong một nhóm thì đưa vào sử dụng ngay, không thể chờ thêm nữa. Vâng phu nhân, tôi sẽ làm ngay. Tôi sẽ chuẩn bị. Phu nhân, bệnh viện Trung ương gọi điện đến. Nữ y tá cứu phi công đó do vết thương quá nặng, không qua khỏi đã qua đời lúc 9 giờ sáng hôm nay. Cô gái đáng thương, một thân thể xinh đẹp như vậy, lại bị đâm 4 nhát dao. Là một cô gái xinh đẹp. Rất xinh đẹp. Tham phu mưu. Sao vậy trưởng quan Chu gọi điện thoại? Từ trường quân sự trung ương bảo chúng ta lập kế hoạch ném bom mới. Cái gì? Cái gì? Vẫn còn làm kế hoạch ném bom à? Chỉ thị của Chu trưởng quan trong điện thoại rất rõ. Không quân toàn lực xuất kích, lần lượt đến Thượng Hải ném bom, bến tàu đổ bộ và tàu chiến Nhật Bản trên sông. Chắc là do áp lực từ cấp trên. Ôi mẹ ơi! Tư lệnh Chu thật sự nóng mắt rồi. Loại 96 của người ta đang chở đó. Bây giờ chúng ta tới, chẳng phải là thiêu thân lao vào lửa à? Tìm tư lệnh Chu cho tôi. Không biết anh ấy đang ở đâu à? Không biết cũng phải tìm cho tôi. Phải dựng bia, nhất định phải dựng bia. Tiền chúng tôi bỏ ra một cô gái, vì cứu người của chúng ta mà bị lưỡi lê đâm chết, là người được cứu. Chúng ta không thể không có thái độ đúng vậy. Không thể không có thái độ đúng. Phải có thái độ để những người chỉ huy mù quáng đó. Từng người mặc áo tang đến trước mộ của cô ấy dập đầu. Mã Hân Lam đến rồi. Đúng, nói rất đúng. Anh xem cô gái đó mới là tấm gương yêu thương binh lính. Đúng không sai. Cao đại ca đâu ở trong phòng tôi đưa cô vào. Cứ chỉ huy mù quáng như vậy để họ tự mình bay đi đúng. Để họ tự bay đi. Không làm nữa, xem họ có bay được không. Thôi nói nhỏ tiếng một chút để họ tự bay đi. Mời vào. Cao đại ca. Mọi người làm sao vậy? Đánh trận mà khó tránh có chút nóng nảy. Thích làm ra những chuyện kỳ quặc. Đã điều tra rõ, máy bay mới của quân Nhật chính là máy bay chiến đấu trên tàu sân bay loại 96. Chỉ huy là một trong 4 vị vua không quân của không quân Nhật Bản, Yamashiro đại quý. Quả nhiên đúng như chúng tôi dự đoán. Trường lĩnh qua đây nhìn cho kỹ. Cao đại ca anh ra ngoài xem đi, không vội. Để cho họ trút giận cũng không phải là không tốt. Cũng để cấp trên biết người bên dưới nghĩ gì đúng. Để mọi người trút giận. Cứ lấy chuyện này ra mà nói. Vào đi. Cao đại ca Chu tư lệnh tới rồi. Tới rồi à, tốt quá, đi thôi. Chuyện của chúng ta để sau rồi nói. Tâm trạng của mọi người tôi có thể hiểu.
Vâng, rất đáng tiếc. Nữ y tá đã dũng cảm cứu chúng ta đã không may qua đời. Tôi rất buồn. Tôi cũng tự hỏi bản thân, liệu tôi có thể giống như cô gái đó hy sinh bản thân để bảo vệ chúng ta, những phi công vốn đã rất nhiều thiếu thốn hay không? Các chiến lược của Nhật Bản cho chúng ta biết, họ không chỉ muốn tiêu diệt máy bay của chúng ta, mà còn muốn tiêu diệt phi công của chúng ta. Đặc biệt là những phi công dẫn đầu của chúng ta. Điều này với tư cách là tư lệnh, tôi biết rất rõ trong lòng. Biết rõ mà còn chỉ huy mù quáng. Trưởng quan Dân không sợ chết, nhưng không thể chết một cách mơ hồ như vậy. Đúng không? Vâng, đúng, chúng tôi phải chết một cách có giá trị. Các vị, tôi thừa nhận vị chỉ huy của tôi có sai lầm, cũng có những điểm chưa phù hợp, nhưng đôi khi cái giá này là phải trả. Ví dụ như hôm qua, không quân chúng ta đã phải chịu tổn bẩy chưa từng có. Rất nhiều phi công không thể trở về. Nhưng cũng chính vào ngày hôm qua, chúng ta đã giành được thắng lợi chưa từng có trên mặt đất. Quân đoàn 1, lực lượng từng liên tiếp 7 bại, đã chiếm giữ khu vực Đại Trường và Nam Tường, đập tan cuộc bao vây của quân Nhật. Quân đoàn 18 của chúng ta đã chiến đấu ác liệt với bọn quỷ, từng ngôi nhà một, giành lại rất nhiều trận địa. Cũng chính là vào ngày hôm qua, sư đoàn 3 và sư đoàn 11 của quân Nhật có tới 19.000 người thương vong. Tuyệt vời hơn một dạng à, thật sự nhiều người như vậy. Chỉ huy 6 quân ở tiền tuyến Hồ Tùng nói với tôi, tư lệnh, chú có cách nào khác không? Lính 6 quân rất tin vào máy bay của mấy anh. Họ chiến đấu với kẻ thù trên bộ, chỉ muốn nhìn thấy đôi cánh máy bay của không quân mấy anh. Nhìn thấy rồi sẽ dốc hết toàn lực. Một máy bay của mấy anh có giá trị bằng 100 huấn luyện viên quân sự. Nói thật lòng, đứng trên lập trường không quân, mỗi lần ký mệnh lệnh tác chiến, cây bút này của tôi rất nặng nề. Tôi biết trận chiến này của không quân chúng ta không thể đánh theo kiểu này được. Nhưng phải làm sao đây? Nhìn từ đại cục, chúng ta phải làm địa tạng vương. Anh không muốn xuống địa ngục thì ai xuống địa ngục? Trong tâm trạng này tôi càng kính trọng người nữ y tá đã hy sinh. Chẳng lẽ cô ấy không biết 4 lưỡi lê sáng loáng của quân Nhật đâm xuyên qua chính là bộ ngực sắp làm mẹ của mình à? Cô ấy biết rất rõ, nhưng cô ấy vẫn hy sinh mạng sống. Đây là gì? Hy sinh. Hy sinh bản thân đổi lấy người khác. Ủy ban hàng không đã quyết chôn cất người nữ anh hùng này ở núi Mai Hoa, dựng bia để con cháu đời sau mãi mãi ghi nhớ tên của người nữ anh hùng này. Vậy thì bước tiếp theo không quân chúng ta nên làm gì? Phải đánh như thế nào, cải thiện ra làm sao? Hôm nay tôi chỉ có thể nói rõ với máy. Anh có tin tình báo cho thấy Nhật Bản đang thành lập 3 sư đoàn 6 quân mới, tăng diện cho Thượng Hải. Bất kể chúng ta đánh ra sao, chỉ có một câu: trận chiến sau này sẽ càng tàn khốc, sẽ càng khốc liệt hơn. Tôi nói xong rồi. Nghỉ. Được rồi. Bây giờ chúng ta nói về Yamashita và máy bay 96. Thích hợp không? Chúng ta đây là lấy mạng sống của phi công để mạo hiểm. Đừng có dài dòng nữa. Hai chuyện này được, tôi biết rồi. Thư lệnh thế nào?
Các chàng trai có ý kiến chứ? Cho nên chúng ta không thể đánh theo yêu cầu của Sáu quân. Anh tưởng tôi muốn đánh như vậy à? Kế hoạch ném bom Thượng Hải đã lập xong chưa? Tư lệnh mời ngài xem qua. Rút đại đội 4 về họ không tham gia nữa. Rút Cao Vân Thiên à? Tại sao Mao huynh? Tôi phải giữ lại chút hạt giống cho tương lai, giữ lại chút lửa cho hy sinh của không quân. Lúc này rút nhân vật cốt cán không phải vẫn còn Lưu Trường Lính à? Đại đô 4 thời rút khỏi chiến trường Hoa Đông, đến Lan Châu tiếp nhận máy bay Liên Xô. Người Nhật đang chế tạo vũ khí tối tân, chúng ta cũng phải chế tạo vũ khí. Tôi muốn để Cao Vân Thiên làm hy vọng tương lai của không quân Trung Quốc. Thì ra là vậy tư lệnh. Bây giờ thì cuối cùng chúng ta cũng có viện trợ từ nước ngoài. Mao huynh anh cũng phải tới Lan Châu. Anh phải dẫn đầu tôi à? Đúng. Đại diện của Liên Xô là người quen cũ của anh. Bạn học cũ ở trường hàng không Hồng Tinh. Là ba Ano tướng quân, đúng chính là ông ta. Ai bảo anh đã từng ăn bánh mì đen? Làm việc với người Nga Mao huynh là chuyên gia. Được rồi, vậy khi nào xuất phát? Đánh xong trận này thì đi. Máy bay của đại đội 4 lập tức giao cho đại đội 5. Được. Nhất định phải đánh. Tư lệnh dạy thì chúng ta đổi toàn bộ nhiệm vụ ném bom sang ban đêm. Ban đêm à? Tàu tham mưu có sửa mệnh lệnh. Nhiệm vụ tác chiến ban ngày 19 đổi sang tối ngày 18. Làm theo chỉ thị của Phó Tư lệnh Dân. Cảm ơn từ dùng. Coi tôi không thể giúp anh. Tôi chỉ là cố vấn chính trị của anh ta thôi. Ủy viên trưởng kiên quyết việc không quân tấn công mặt đất ở Thượng Hải là xuất phát từ những cân nhắc lớn hơn. Vậy ông hoàn toàn không quản à? Không, tôi hoàn toàn không quản được. Tôi không còn lựa chọn nào khác. Các ông, những người được gọi là nhà chính trị chiến tranh, uyên bác thật ra đối với không quân 1. Binh chủng mới mẻ này tôi có thể nói một câu: các người ngu dốt tới cùng cực. Ông có biết máy bay chiến đấu trên tàu sân bay 96 là gì không? Loại máy bay gì? Đó là loại máy bay chiến đấu trên tàu sân bay mới. Đó không phải là một vũ khí đơn giản để cho binh lính sử dụng. Nói trắng ra nó chính là quyền kiểm soát không phận. Quyền kiểm soát không phận lại là thuật ngữ quân sự của anh. Bây giờ mới chỉ là thuật ngữ, nhưng mấy hôm nữa sẽ không chỉ là thuật ngữ. Mấy hôm nữa, ông chắc chắn sẽ có ấn tượng sâu sắc về thuật ngữ này. Theo những gì tôi biết về không quân Nhật Bản, họ sắp giành được quyền kiểm soát không phận trên bầu trời Nam Kinh. Vậy thì sao? Nếu thật sự như vậy, ông và tôi sẽ không thể sống an nhàn. Cho nên tôi có trách nhiệm nhắc nhở ông một chút. Nhưng mà trước tiên ông hãy nhìn những tòa nhà này đi. Mái nhà đẹp đẽ uy nga tráng lệ. Chỉ cần ném thẳng xuống 2 quả bom, nó sẽ chẳng còn gì cả. Còn những ngôi nhà bình thường ở phía nam thành phố, 3-5 quả bom cháy là đủ để thiêu rụi. Trường học sẽ phải đóng cửa, bệnh viện cũng chuyển xuống lòng đất. Muốn giữ lại cơ sở công nghiệp, phải tháo rời ra chở đi bằng tàu trên đường phố vắng tanh. Cho dù có người may mắn sống sót, cũng sẽ vì một chút thức ăn hoặc một giọt nước mà đánh nhau tới nỗi sức đầu mẻ trán. Ngày tận thế cũng chỉ như vậy thôi. Chẳng trách anh lại bi quan về không quân như vậy. Cho nên là không quân phải thể hiện ra dáng vẻ của không quân. Chúng ta phải kiên quyết đứng lên phản kháng. Phải phản kháng. Nhưng muốn phản kháng thì phải có tiếp tế, có thể liên tục đáp ứng nhu cầu của chiến tranh. Tiếp tế vật tư với số lượng lớn chưa từng có. Nhưng mà hiện giờ chúng tôi ngay cả một chút dấu hiệu cho thấy sẽ có người cung cấp tiếp tế cũng không có.
Máy bay của Liên Xô không phải sắp đến rồi à, vậy sao? Ông là nói chúng tôi sẽ nhận được tiếp tế từ Liên Xô. Sao nhưng mà rất tiếc. Từ khi tôi gia nhập không quân hơn 1 năm nay, chưa từng thấy một chút bổ sung nào. Chúng tôi cần máy bay không có máy bay. Chúng tôi cần nhiên liệu máy bay cũng không có. Ông có biết muốn khôi phục một chiếc Hoa bị hư hỏng, phải tháo rời chiếc máy bay cũ không? Nhưng mà ngay cả cái này cũng không có. Ông có biết tại sao không? Vì những chiếc máy bay cũ phải được dùng để lái như máy bay mới. Chúng tôi phải có tiếp tế vật tư. Tiếp tế vật tư thiết thực. Nhưng mà những yêu cầu này của chúng tôi đến tay mấy ông lại hoàn toàn bị bác bỏ. Thôi nào Clee, anh đang phủ nhận không phận của đất nước này. Anh có biết không Clee, trước khi anh đến trong một khoảng thời gian rất dài, không quân này chủ yếu là dùng để tấn công Cộng sản. Một lực lượng không quân được xây dựng trên mục đích phát động nội chiến như vậy, tất nhiên không có cách nào chống lại đòn tấn công bất ngờ từ kẻ thù bên ngoài. Nhưng mà anh đừng quên đất nước này đang thay đổi. Chúng ta hãy nhìn lại xem, trước khi trận chiến này xảy ra, Trung Quốc là một đất nước như thế nào? Chia năm xẻ bảy, chỉ có sự thống nhất trên danh nghĩa. Nhưng bây giờ thì sao? Mối thù chung, kẻ thù chung đã đoàn kết đất nước này lại với nhau. Toàn dân đoàn kết, chưa từng có đồng lòng kháng Nhật. Quân đội của Cộng sản ở Hoa Bắc đi gánh vác trách nhiệm của mình. Các lãnh chúa địa phương trước đây chưa bao giờ nghe theo lệnh của Trung ương, cũng đưa quân đội của mình đến chiến trường Hồ Tùng mà không hề do dự. Cho nên chúng ta thấy đất nước này về mặt tinh thần đã hoàn chỉnh rồi. Sự thống nhất tinh thần này về giá trị và sức mạnh của nó vượt xa tổn bẩy của họ trên chiến trường. Ông nhà chính trị chiến tranh lại thao thao bất tuyệt về lý luận chính trị rồi. Chiến tranh vốn dĩ là sự tiếp nối của chính trị. Tôi phục ông rồi đấy. Ông cố vấn chính trị này chắc hẳn mỗi ngày đều truyền bá những đạo lý chính trị này cho lãnh tụ của họ. Lãnh tụ mà ông phục vụ. Anh cho rằng làm lãnh tụ của Trung Quốc là siêu nhân. Sao không cần sự giúp đỡ về tinh thần của người bình thường à? Anh vẫn chưa hiểu ông ấy. Tôi nói cho anh một bí mật. Trong cuộc sống hàng ngày của ông ấy, có một lần tôi nghe thấy ông ấy tự nhốt mình trong phòng tắm mà hét lớn. Anh có biết ông ấy hét gì không? Không biết ông ấy hét gì ở trong phòng tắm. Ông ấy gọi tên cha mẹ của mình vì áp lực quá lớn. Chiến trường Hồ Tùng đã điều động 1/2 toàn bộ 6 quân. Kết quả vẫn thành ra như vậy. Vậy thì tiếp theo phải làm sao đây? Đầu hàng. Không đầu hàng. Vậy thì con đường duy nhất là Giờ Đô. Trung tâm chính trị của một đất nước hoàn toàn mất đi. Mất đi trong tay của anh có thể chịu nổi hay không? Tinh thần thể xác có thể chịu nổi không? Không ngờ lại như vậy, cho nên Claire, anh phải học cách nhìn không quân từ góc độ chính trị. Cố gắng mở rộng tấm lòng và tầm nhìn của bản thân. Xuất phát từ đại cục. Muốn nhìn rõ đất nước này, anh phải hiểu toàn bộ lịch sử của nó. Chị dâu sao vậy? Có chuyện gì vậy? Anh ấy không nói, tôi cũng không biết phải đi đâu. Có chuyện gì vậy? Bây giờ tôi cũng không rõ. Để tôi đi hỏi xem sao, mọi người yên tâm, không sao đâu. Có phải là có nhiệm vụ mới không? Có phải là sắp đánh nhau không? Không biết sao vậy, sao lại như vậy? Sao vậy, sao lại tập trung ở ngoài cửa? Bây giờ nhà ai có chút động tĩnh là lại chạy tới xem. Chúng ta có động tĩnh gì chứ? Anh nói xem ai đã từng thấy Cao đại ca nhà. Anh chạy về nhà vào buổi trưa. Em không nói với họ là anh đi đâu à? Nói gì chứ ngay cả em cũng đâu có biết. Nếu có ai hỏi thì đừng nói gì cả. Cứ nói là anh đi công tác. Từ điển Nga Trung của anh đâu, anh muốn làm gì? Tìm cho anh đi, em chưa bao giờ đụng vào đồ của Galia. Coi em kìa. Bao nhiêu năm trôi con cũng lớn rồi còn nhắc tới. Giúp anh một chút đi. Giúp anh một chút đi có được không?
Cầm lấy em đó đúng là miệng lưỡi độc ác. Có độc bằng anh không? Vừa to vừa nhỏ lại còn là người Nga da trắng. Có thể không nói không? Anh nói cho em biết. Anh đi rồi. Phải chăm sóc những người vợ của phi công đó cho anh. Tình hình ở Thượng Hải bây giờ càng lúc càng xấu. Ngay cả Nam Kinh có giữ được hay không cũng rất khó nói. Thật sao? Tất nhiên là thật. Em là vợ của anh cũng là chị dâu của họ. Những người này giao cho em. Bất cứ khó khăn gì em cũng phải cố gắng gánh vác. Anh yên tâm, em biết rồi. Chăm sóc con cái cho tốt chờ anh về. Trường Lĩnh hôm nay thật ngại quá. Tôi chỉ có thể để lại cho cậu 6 chiếc máy bay. Không nói gì khác. Chiếc máy bay của tôi cậu phải giữ gìn cho tốt. Chiến công bắn hạ 5 máy bay giặc của tôi, một nửa là nhờ nó hết. Tôi đã nghĩ kỹ cho anh để Dịch Cương tiếp nhận đi. Cậu ta là con nhà tướng để cậu ta kế thừa và phát huy. Tôi thấy được đấy. Nhưng mà cậu phải nói với cậu ta. Tay ga của tôi rất nhạy, chỉ cần vặn nhẹ là được, đừng có làm hỏng. Biết rồi. Thằng nhóc đó chơi đồ cổ tranh chữ mắt rất tinh. Cao đại ca chuẩn bị xong chưa? Xong hết rồi. Mọi người đều biết hôm nay là ngày gì? 18 tháng 9, ngày giỗ của Đông Bắc chúng ta. Mỗi khi tới ngày này, chúng ta đều phải nhịn ăn một ngày để không quên nỗi nhục. Nhưng mà hôm nay không được, tối nay có nhiệm vụ. Chúng ta không thể để bụng đói mà đánh nhau với bọn quỷ. Cho nên tôi đã nhờ Thiệu Bình chuẩn bị cho mọi người một chút cao lương, coi như là nhịn ăn. Tôi rất muốn cùng mọi người đánh một trận tơi bời với bọn chúng. Nhưng mà không may cấp trên lại muốn tôi tới Lan Châu. Tối nay sẽ đi không sao đâu Cao đại ca. Anh cứ yên tâm đi. Mang về nhiều ngựa tốt còn hơn bất cứ thứ gì. Đúng, Tây Bắc rất tốt. Câu thơ đó đọc như thế nào? Rượu nho ngon trong chén dạ quan, muốn uống tiếng đàn trên lưng ngựa dục dã. Thôi nào đừng diễn nữa, anh còn diễn nữa. Theo tôi cứ ăn nhanh đi, ăn xong rồi. Chúng ta mỗi người một ngã. Phải nào? Chúng ta cùng nhau ăn gạo lứt của người Đông Bắc. Thiệu Bình, dẫn mọi người hát một bài đi được. Chúng ta không có nhà để về, cứ hát bài hát quê hương của chúng ta vậy. Nhà tôi ở trên sông Tuần Hoa Đông Bắc. Nơi đó có rừng, có mỏ than. Còn có cả núi Đổ Tương Cao Lương. (18/9, 18/9)
Trường lĩnh lúc tôi không ở đây. Tôi giao mọi chuyện cho cậu yên tâm đi. Xuất phát. Nghiêm. Anh em, tôi đã xem cho mọi người rồi. Tối nay có sao tốt chiếu mệnh. Vào tối kỷ niệm 6 năm sự biến 18 bơ chính, không quân Trung Quốc đã phát động cuộc tấn công suốt đêm, và quân Nhật ở Thượng Hải, kẻ thù tổn bẩy nặng nề. Theo hồi ức của những người tham gia trận chiến vẫn còn sống tối hôm đó, ngoài tôi với Nhật Bản ra đèn đuốc sáng trưng. Khi máy bay của tôi đến, mỗi người dân Thượng Hải đều sợ máy bay của tôi không nhìn thấy Thượng Hải, cố tình bật tất cả đèn lên. Có nhà thậm chí còn kéo đèn trong nhà ra ngoài trời và thay bóng đèn lớn hơn chiếu sáng toàn bộ Thượng Hải. Đây là một đêm kỳ diệu trong lịch sử kháng chiến của Trung Quốc, cũng là một đêm chiến thắng